Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, đối mặt với tiểu đội giả diện, các tân binh khóa mới đã bộc lộ ra sức mạnh kinh người, khiến cho những vị giáo quan phải thốt lên kinh ngạc. Sau một hồi chiến đấu ác liệt, Lâm Thất Dạ rốt cuộc cũng khiến mặt nạ của vị đội trưởng Vương Diện vỡ nát. Theo như ước định ban đầu, thì hắn cùng những tân binh khác lập tức có thể nhận được bằng tốt nghiệp của khóa tập huấn lần này. Tuy nhiên, đúng lúc này, Vương Diện lại sử dụng cấm khư của bản thân, sau đó quay ngược thời gian trở lại thời điểm chưa bị hạ gục. Rồi chơi thế này thì ai chơi lại được anh, cỡ như anh chỉ có chơi một mình. Thất Dạ cũng liền cảm nhận được có gì đó sai sai. Ngay sau đó, Vương Diện cũng đến trước mặt hắn giải thích chuyện gì xảy ra. Hành động của anh có lẽ chỉ có đồng đội và các giáo quan mới cảm nhận được. Còn những tân binh khác cũng sẽ bị xóa sạch đoạn ký ức ban nãy vừa xảy ra. Đến nước này thì vị đội trưởng đeo mặt nạ cũng thừa nhận mình đã thua, tuy nhiên tập huấn vẫn phải tiếp tục tiến hành. Lâm Thất Dạ đương nhiên không phục, đối với cậu đúng là đúng, sai là sai. Thấy vậy, Vương Diện liền nói sẽ trả cho cậu một cấm vật, 50 vạn hồng bao cùng với một ân tình để giữ bí mật chuyện này. Thất Dạ vốn định đấu tranh đến cùng, nhưng sau khi nghe được đãi ngộ lớn như thế thì hắn cũng không còn quan tâm đến đúng sai nữa. Ngay sau khi giao dịch hoàn thành thì các vị giáo quan cũng thông báo thời gian kết thúc. Tiểu đội mặt nạ chiến thắng đồng nghĩa với việc các tân binh phải ngoan ngoãn nghe lời. Sáng sớm hôm sau, buổi tập huấn đầu tiên đã được diễn ra. Giáo quan hôm nay giảng về kỹ thuật đao pháp cho mọi người. Lúc này, Tào Uyên vì nghe giảng quá buồn ngủ nên đã chợp mắt vài giây. Vừa đúng lúc giáo quan nhìn thấy nên đã gọi cậu lên làm mẫu thực hành. Đối diện với cây đao gỗ, anh chàng nhất quyết không chịu cầm đao. Vị giáo quan nhìn thái độ kiên quyết này thì tưởng rằng Tào Uyên sợ hãi nên đã động viên cậu hãy mạnh dạn cầm đao lên đấu với ông. Đây chỉ là một thanh đao gỗ, sẽ không nguy hiểm đến tính mạng. Hơn nữa, đây là mệnh lệnh. Tào Uyên biết trong quân ngũ không thể làm trái mệnh lệnh, cho nên cậu đã cúi xuống cầm thanh đao lên, đồng thời gằn giọng nói, đây là thầy ép em. Ngay khi chạm vào thanh đao thì sát khí trên người anh chàng cũng liền lan tỏa ra xung quanh, từng tầng sát khí đỏ như máu khiến giáo quan kinh ngạc. Không để ông có thời gian suy nghĩ, Tào Uyên như biến thành một người khác lao đến trước mặt đối phương phát động công kích. Tốc độ cùng sức mạnh của anh chàng khiến giáo quan không kịp trở tay. Khoảnh khắc giáo quan suýt chút nữa bị tiễn đi gặp Diêm Vương thì Mập Mập đã xuất hiện, sử dụng giao quang hộ thể cứu ông một mạng. Cùng với đó, cậu ta ném cho Thất Dạ một cuộn băng dính. Thứ này gọi là phong cấm chi quyển, có tác dụng phong ấn sức mạnh của đối phương. Lâm Thất Dạ thấy thế thì không chần chừ mà lao đến tận dụng thời cơ rồi cuốn Tào Uyên thành bộ dạng như một cái xác ướp. Nguy cơ rốt cuộc cũng được giải trừ. Đến giờ ăn trưa, sau một ngày huấn luyện với cường độ cao mà cơm canh có chút đạm bạc nên các tân binh lập tức xì xào bàn tán. Chứng kiến đám nhóc này kén cá chọn canh, có mà ăn là tốt rồi, còn đòi hỏi nên trưởng giáo quan đã liền giáo huấn cho bọn họ một trận. Vừa hay, tiểu đội mặt nạ cũng tiến vào nhà ăn khiến đám tân binh sợ hãi. Sau trận chiến hôm qua, bọn họ sinh ra một nỗi sợ vô hình về đám người này. Có điều là mọi người thất kinh chính là vị đội trưởng của tiểu đội giả diện bất ngờ tháo mặt nạ ra và đi đến chỗ Lâm Thất Dạ với thái độ rất nhiệt tình. Anh chàng nói cho Lâm Thất Dạ biết Michael xếp hạng 003 sở hữu uy lực hàng đầu nên rất nhiều người muốn có được sức mạnh của ông ấy. Vì vậy, Vương Diện nhắc nhở Thất Dạ nhất định phải cẩn thận, đặc biệt là đề phòng với đám người đến từ giáo hội cổ thần. Thời gian rất nhanh trôi qua, sau khi ăn trưa và nghỉ ngơi xong thì bọn họ được dẫn đến một địa điểm tập huấn khác. Bởi vì các giáo quan cho rằng huấn luyện bình thường với đám nhóc này không ăn thua nên đã sắp xếp buổi tập huấn cực hạn tại núi Tân Nam. Mục tiêu của bọn họ phải vượt qua dãy núi và đến điểm đích trước khi trời sáng. Trong điều kiện tiên quyết là tất cả bị phong ấn cấm khư và mỗi người phải mang theo vật nặng có trọng lượng 35 kg. Tuy nhiên, việc mang đồ chạy Việt dã như thế này đối với những người xuất thân từ quân binh đặc chủng như Mạc Ly thì cũng quá là điều bình thường rồi, nên buổi tập huấn lần này cũng không phải dễ dàng như vậy. Trên bầu trời lớp này xuất hiện vô số flycam, trên những máy bay không người lái này có trang bị chức năng truy kích bằng đạn biệt kích. Tất nhiên khi trúng đạn, các tân binh sẽ không bị nguy hiểm đến tính mạng. Có điều, họ sẽ trực tiếp bị loại và đưa đến phòng trừng phạt tàn khốc. Chưa dừng lại ở đó, giáo quan cũng tuyên bố 3 quy tắc bọn họ không được mắc phải. Thứ nhất là không được tự ý tháo bỏ vật nặng. Thứ hai, không được chạm vào flycam và cuối cùng là không được tấn công lẫn nhau. Lời vừa dứt thì buổi tập huấn cực hạn cũng chính thức bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 9 Trảm Thần 3D. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.